chồng giả chết bên ngoài để nuôi dưỡng Bạch Nguyệt Quang. Người phụ nữ liền quyến rũ anh trai của chồng, còn tiếp cận 5 người đẹp trai đến mức khiến người ta mềm nhũn. Không chỉ thích thú với việc sưu tầm quần áo còn vương hơi thở của họ, cô ta còn lén lút, toan tính biến chuyện thành sự đã rồi. Nhưng tất cả bọn họ đều cực kỳ ghê tởm cô ta, cùng nhau vạch trần hành vi của cô trước mọi người, khiến cô bị cả mạng xã hội phỉ nhổ, bị mẹ chồng đuổi ra khỏi nhà. Cuối cùng, cô ta mất luôn quyền thừa kế gia sản, thảm hại chết đói ngoài đường. Còn Bạch Trà, vì thức đêm học bài mà đột tử, vô tình xuyên vào đúng thân xác nữ phụ ác độc ấy. Cô tiếp nhận ký ức, khẽ cau mày. Ngay thời điểm này, chủ nhân cũ vừa mới hạ thuốc, chuẩn bị leo lên giường thì Phó Hoài Sơn bất chợt ngẩng đầu nhìn cô. Ngươi đã làm gì ta? Anh ta cầm ly nước trên bàn, cẩn trọng quan sát. May mà nước chủ nhân cũ chuẩn bị cho mình, cô chưa uống. Bạch Trà thầm mừng, cô không muốn mất đi cuộc sống của phú bà. Trong đầu cô nhanh chóng xoay chuyển, nghĩ ra một cái cớ hoàn hảo. Anh ơi, anh bị sốt rồi, thực ra tôi chỉ đến chăm sóc anh thôi. Nghe vậy, Phó Hoài Sơn bật cười vì tức giận, người đàn bà này thật vô liêm sỉ, những lời như vậy mà cũng nói ra được không chớp mắt. Anh ta cố kìm nén cơn giận, nhặt chiếc tất lưới đen dưới đất, ném mạnh vào cô, cút đi. Giờ không phải lúc khoe mấy sở thích quái đản của cô. Tôi đi gọi bác sĩ, cô ở đây thêm chút nữa thôi, bà nội sẽ đến ngay. Bạch Trà giả vờ không nghe thấy, vội quay người tính chuồn, nhưng một bàn tay to lớn bỗng nhiên túm chặt lấy cô. Phó Hoài Sơn khí lực kinh người. Bạch Trà không đứng vững, cả người ngã nhào vào vòng ngực nóng bỏng của anh ta. Cơ thể Phó Hoài Sơn cứng đờ, cô gái này mềm mại quá mức, khiến sự tự chủ của anh ta gần như sụp đổ. Anh ta đành đổ lỗi cho tác dụng của thuốc. Đây là lần đầu tiên hai người họ tiếp xúc gần như vậy. Phó Hoài Sơn lập tức đẩy cô ra, sự nhẫn nại trong anh hoàn toàn cạn kiệt, muốn bỏ đi thì đã muộn. Vì tình nghĩa, tôi đã cho cô cơ hội. Cô không biết trân trọng thì đừng trách tôi ra tay tàn nhẫn. Bên ngoài truyền đến tiếng bước chân, Bạch Trà lập tức ngồi phịch xuống đất, lớn tiếng hét lên cho người bên ngoài nghe. Anh ơi, có người nhốt chúng ta chung phòng. Cánh cửa bị đạp tung, Phó Hoài Sơn quần áo xộc xệch, quản gia, người hầu và lão phu nhân đều kinh ngạc sững người. Bạch Trà chẳng buồn để tâm, nhào vào lòng lão phu nhân. Mẹ, anh bị sốt cao, có người khóa trái cửa, nếu lỡ sốt hỏng đầu, cổ phiếu nhà họ Phó chắc chắn sẽ sụt giá. Lão phu nhân lạnh lùng nhìn quản gia Kỳ dẫn người đến. Chuyện trong nhà chẳng phải do ngươi quản sao? Quản gia Kỳ chột dạ hoảng sợ, không ngờ nhị thiếu phu nhân trước kia luôn ấp úng, lần này lại tỉnh táo đến thế. Ông ta vội vã phủi sạch trách nhiệm. Lão phu nhân, người hầu không dám làm chuyện này, chỉ có nhị thiếu phu nhân thôi. Bà ta đã quấy rầy Phó gia gia từ lâu rồi. Tôi còn thấy cô ta bưng nước lên lầu, cấm ai tới gần. Sợ Bạch Trà làm rớt ly nước có tẩm thuốc trên bàn, muốn tiêu hủy chứng cứ. Bạch Trà lạnh lùng cười. Quản gia Kỳ, ông có ý gì? Vân Lý đã mất rồi, tôi thay cậu ấy chăm sóc anh ấy thì thành quấy rối sao? Kỳ Uyển Vân nhìn Phó Hoài Sơn mặt đỏ bừng, lòng càng thêm đắc ý. Giám sát bị phá hủy rồi, giờ chỉ còn lời của Bạch Trà, để xem cô ta biện bạch thế nào. Cô lén lút mang nước lên, còn cấm người chạm vào. Bỏ thứ gì vào, trong lòng tự rõ, đợi bác sĩ tới kiểm tra sẽ rõ. Bạch Trà cười nhạt, một kẻ dưới quyền, không chứng cứ dám bôi nhọ tôi sao? Kỳ Uyển Vân bị ánh mắt sắc lạnh của cô dọa cho lạnh. Nghĩ đến việc góa phụ này sắp bị đuổi đi, liền nặn ra nụ cười giả tạo. Nhị thiếu phu nhân đừng giận, tôi chỉ vì lo lắng cho Phó gia gia nên mới sinh lòng nghi ngờ. Lão phu nhân không thay đổi sắc mặt, lần chuỗi Phật ra lệnh mở camera giám sát, không cần ồn ào, đưa Hoài Sơn đi kiểm tra ở chỗ Tiểu Xuyên. Quản gia Kỳ lập tức điều người đưa Phó Hoài Sơn đi. Ông ta nhanh chóng liên lạc với phòng giám sát, rồi nghiêm túc báo cáo với lão phu nhân. Camera đúng đoạn nhị thiếu phu nhân rót nước. Hơn nữa hôm nay chỉ mình tôi vào phòng giám sát. Nhóm người hầu lập tức dùng ánh mắt khinh bỉ nhìn Bạch Trà. Một người hầu đứng ra nói, lão phu nhân, con thường thấy trong thư phòng của Phó gia gia có đồ lót nữ. Người khác tiếp lời, tôi cũng từng thấy vết son môi trên áo sơ mi của Phó gia gia. Áo sơ mi thì hay bị mất. Phòng của nhị thiếu phu nhân cũng cấm người khác dọn dẹp. Họ đồng loạt chỉ về phía Bạch Trà. Lão phu nhân lạnh nhạt hỏi, Bạch Trà, ngươi có gì muốn nói? Bạch Trà bình tĩnh đáp, mẹ, tôi đến thư phòng anh ấy mượn sách, thỉnh thoảng để quên áo khoác, làm mất áo sơ mi là lỗi của tôi, hiện đang điều tra, đợi tra xong sẽ báo rõ. Nói xong, cô thản nhiên nhún vai, ý bảo chuyện nhỏ mà cũng phiền người lớn. Lão phu nhân nghe vậy, sắc mặt dịu đi vài phần, ánh mắt sáng quắc đảo qua đám người hầu. Vân Lý đã mất, từ nay việc trong nhà giao cho Bạch Trà toàn quyền. Đuổi mấy đứa lắm mồm không phải chuyện lớn. Mấy người hầu kia lập tức cúi gằm mặt xuống. Từ nay việc trong nhà giao toàn quyền cho Bạch Trà xử lý, đuổi vài đứa lắm mồm chẳng đáng gì. Mấy người hầu kia đều cúi gằm mặt. Kỳ Uyển Vân thấy vậy không cam lòng, cố gắng níu lấy cơ hội cuối cùng. Nhị thiếu phu nhân, phòng của cô không cho ai vào. Vẫn chưa giải thích, tất cả các phòng người hầu đều đã kiểm tra rồi, chỉ còn phòng cô. Phòng tôi cần phải báo cáo với một quản gia như cô sao? Nhà này có thể mất đồ của anh ấy, thì chẳng lẽ đồ của tôi không thể mất? Chưa bắt được trộm, tôi cẩn thận một chút là sai à? Giọng nói cô dịu dàng, nhưng từng câu chữ lại như tát thẳng vào mặt Kỳ Uyển Vân. Bị nói trúng tim đen, cô ta đủ rồi. Lão phu nhân ngắt lời, đợi Hoài Sơn về rồi nói tiếp. Ánh mắt bà quét về phía Kỳ Uyển Vân sắc bén lạnh lùng. Cô quản gia trẻ xinh đẹp, học vấn cao, lo rằng mục đích không đơn thuần,
còn nhìn về phía Bạch Trà, thấy cô bình tĩnh ứng đối, quả xứng đáng là người con dâu bà từng đích thân chọn lựa. Tiếc rằng con trai lại không biết trân trọng. Lúc này, người hầu vội chạy tới báo, lão phu nhân, Phó gia gia sốt cao tới 40 độ, đang truyền dịch, phải mất thêm 1 giờ mới về được. Kỷ Uyển Vân nghe thế thì cười nhạo, chỉ là sốt thôi à, làm gì có chuyện đơn giản. Bạch Trà tựa người vào tường, thản nhiên đáp. Nghe ý cô, chẳng lẽ hy vọng anh ấy bị nặng hơn? Lão phu nhân lạnh lùng nhìn sang Kỷ Uyển Vân. Cô hy vọng Hoài Sơn xuất hiện triệu chứng gì? Kỷ Uyển Vân mặt mày trắng bệch, biết rằng nếu không kéo Bạch Trà xuống nước, mình sẽ xong đời. Lão phu nhân, tôi điều tra được Nhị thiếu phu nhân từng mua thuốc, chắc chắn trong ly nước có vấn đề, có thể kiểm tra. Đột nhiên cô ta nhớ ra, ly nước đã vỡ. Lão phu nhân lạnh lùng liếc Kỷ Uyển Vân. Phó gia mời cô về làm việc, không phải để chỉ tay 5 ngón dạy bảo chủ nhân. Lão phu nhân, xin tin tưởng tôi, phòng của cô ta nhất định có vấn đề. Kỷ Uyển Vân sốt ruột la lớn, thậm chí còn muốn túm lấy tay lão phu nhân. Lão phu nhân lập tức lùi về phía sau, giọng lạnh lùng, đây là lần cuối, nếu còn tái phạm, phó gia tuyệt đối không dung thứ. Kỷ Uyển Vân lòng như tro tàn, biết rằng lão phu nhân đã hoàn toàn tin tưởng Bạch Trà, chỉ có thể nuốt hận, cúi đầu nhận thua. Lão phu nhân quay sang nhìn Bạch Trà, khẽ thở dài, Bạch Trà, đã khiến con chịu ấm ức, chuyện này để Hoài Sơn tự mình xử lý, đi theo mẹ, không cần thấy ấm ức, đã có mẹ chống lưng cho con. Bạch Trà mỉm cười đi theo, trong lòng thầm tính phải nhanh chóng xử lý. Những bộ đồ của Phó Hoài Sơn còn trong phòng. Trong thư phòng, lão phu nhân đẩy hợp đồng tới trước mặt Bạch Trà. Bạch Trà, chuyện hôm nay khiến mẹ thấy rõ năng lực của con. Trước kia mẹ đã nói rồi, chỉ cần con nâng đỡ thành công một nghệ sĩ, thì công ty giải trí Hoa Hồng sẽ thuộc về con. Phó Vân Lý không cho mẹ công khai giúp đỡ con, đây là toàn bộ tài sản Vân Lý để lại, cộng thêm 200 triệu mẹ đầu tư cho con. Bây giờ tất cả sẽ chuyển về tên con, chờ con danh chính ngôn thuận tiếp quản công ty. Bạch Trà nhìn khoản tiền khổng lồ, lòng tràn ngập kinh ngạc vì sự hào phóng của bà với một người từng làm quản lý nghệ sĩ như cô ở kiếp trước. Đây đúng là cơ hội làm ăn từ trên trời rơi xuống, đương nhiên cô sẵn lòng nhận. Bạch Trà nhớ lại nội dung nguyên tắc. Phó Vân Lý vì tranh đoạt cổ phần mà sau kết hôn giả chết, rồi chạy theo Bạch Nguyệt Quang, không ngờ cuối cùng toàn bộ tài sản lại rơi vào tay vợ. Hắn còn bảo anh em tìm bằng chứng phạm lỗi của anh, để sau khi sống lại thì thuận lợi ly hôn. Ai ngờ anh ấy lại tự đẩy mình vào chỗ chết. Bạch Trà dò hỏi, mẹ, nếu Phó Vân Lý chưa chết thì sao? Lão phu nhân cho rằng cô đang đau lòng, đứa trẻ ngốc, người chết không thể sống lại, con chỉ muốn hỏi, nếu anh ta sống về thì tài sản có trả lại không? Lão phu nhân trầm ngâm chốc lát, rồi đáp, đã đứng tên con thì là của con, dù có ly hôn lúc đó, mẹ cũng chỉ để Vân Lý tay trắng ra đi. Mẹ coi con như con gái ruột. Bạch Trà tiếp tục truy vấn, sống phải thấy người, chết phải thấy xác, chẳng lẽ mặc định anh ta sống ở nơi khác? Ánh mắt lão phu nhân lóe lên sự né tránh. Bà bưng tách trà, nó không về nhà là do bản thân nó thôi. Bạch Trà ngầm hiểu, Phó gia cũng có lỗi với cô. Bà biết rõ con trai còn sống nên mới ra sức bù đắp. Lão phu nhân lại lấy ra một xấp hồ sơ nghệ sĩ nam. Nào, xem thử đi, nghệ sĩ của giải trí Hoa Hồng, thích ai thì gặp mặt thử, nếu chịu cưới vào Phó gia cũng được, mới mất chồng 2 tháng mà đã muốn cô tìm người mới. Bạch Trà vội vã từ chối, mẹ, con muốn tập trung vào công việc trước. Lão phu nhân mỉm cười hiền từ, ngoan, mẹ ủng hộ con. Vừa bước ra khỏi thư phòng, Bạch Trà đã bị quản gia Kỳ chặn lại. Thay vì oán hận Nhị thiếu phu nhân, Phó gia gia mời cô tới thư phòng. Bạch Trà lập tức hiểu, chẳng có chuyện. Bạch Trà chậm rãi bước tới. Trong thư phòng, Phó Hoài Sơn mặc vest thẳng thớm, đã hoàn toàn khôi phục phong độ, nhưng ánh mắt nhìn cô lại phức tạp. Anh tìm tôi? Bạch Trà làm bộ ngoan ngoãn. Phó Hoài Sơn nhìn cô, khẽ nói, chuyện sáng nay là ta hiểu lầm, không sao đâu, sau này chỉ cần tin tôi là được. Bạch Trà thuận thế giải thích, trước kia tôi quá nhớ Vân Lý, thấy anh ấy có nét giống cậu ấy nên mới muốn quan tâm nhiều hơn. Ánh mắt Phó Hoài Sơn khẽ động, dường như đã tin. Anh ta lấy ra một cái túi, đồ trả lại cô. Bạch Trà liếc nhìn logo trên túi, nội y gen mềm mại, phiên bản nâng cấp gợi cảm. Chắc chắn là Kỳ Trạch Xuyên cố ý bày trò. Bạch Trà giả vờ thẹn quá, hóa anh ấy sao có thể tặng tôi thứ này cơ chứ? Phó Hoài Sơn lạnh mặt, người ta bảo trả lại đồ. Bạch Trà vội vàng phủ nhận, mắt long lanh nhìn anh lại không tin tôi rồi. Bị ánh mắt tội nghiệp kia nhìn, Phó Hoài Sơn mềm lòng. Bạch Trà thấy thế, cục mắt, thôi vậy, cứ coi như đồ của tôi. Về sau, tôi sẽ tránh xa anh ấy và bạn bè. Nói xong, cô xoay người bỏ đi. Phó Hoài Sơn nheo mắt nhìn theo bóng cô, luôn cảm thấy cô ấy đã thay đổi. Buổi chiều, Bạch Trà tới công ty, vừa mới lấy tư liệu ra thì cửa phòng bị đá tung. Bồi Tịnh xông thẳng vào, đập bàn, chị đồng ý chỉ cần ngủ với bà béo đó là cho tôi vai diễn, sao bây giờ lại đổi ý? Mẹ nó, chỉ biết yêu ái thằng ngu kia thôi. Nguyên chủ trước đây thiên vị đứa em trai ngốc, em trai đó lại dưới tay đối thủ cạnh tranh, Dư Thúc, chẳng khác nào tặng không. Bồi Tịnh, một cậu ấm, vì theo đuổi ước mơ nên gia nhập giới giải trí, lần này bùng nổ, quyết định về nhà kế thừa gia sản và trả thù lại. Bạch Trà nhớ lại, nhìn mầm non tiềm năng như Bồi Tịnh, cô gõ nhịp lên bàn, khi nào tôi nói là không cho cậu vai? Toàn công ty đồn đã cho thằng ngu đó rồi còn gì. Bồi Tịnh ôm bụng, đau đến mức mặt tái nhợt. Bạch Trà lấy hợp đồng ra, đưa cho cậu ta. Tài liệu đã được mở sẵn, bên trên không hề có tên thằng ngốc kia. Bồi Tịnh nhịn đau,
nhưng vẫn nhíu mày, cũng đâu có tên. Bạch Trà cầm bút, thản nhiên điền vào, vai diễn này giao cho cậu, bởi vì cậu phù hợp, không phải vì cậu đi uống rượu nịnh bợ. Bồi Tịnh ngây người, không ngờ cô lại nói ra lời như vậy. Bạch Trà thấy cậu ta mặt mày trắng bệch, rót một ly nước ấm, ngồi xuống, dịu dàng nói, ăn chút gì đi, ngày kia khởi quay rồi. Bồi Tịnh ngơ ngác nhận lấy ly nước, cảm thấy như đang mơ, cậu ta sợ bị lừa tiếp. Bạch Trà dùng điện thoại đặt cháo và vài món ăn nhẹ cho cậu, bảo cậu cứ tự nhiên. Sau đó cô tiếp tục xem hồ sơ các nghệ sĩ khác, lập kế hoạch phân phối tài nguyên. Bồi Tịnh vừa ăn cháo, vừa hoang mang nghi ngờ cuộc đời, cậu ta lo trong tay Bạch Trà có bẫy. Đúng lúc đó, có tiếng gõ cửa, vào đi. Bạch Trà không ngẩng đầu. Dư Thúc dẫn Bạch Si bước vào, chúng tôi tới lấy kịch bản vai nam phụ của Đóa Hoa Sớm Tàn. Bạch Si vừa thấy Bồi Tịnh, lập tức lộ vẻ khinh bỉ, sao mày lại ở đây quyến rũ chị tao để cướp vai à? Hắn thô lỗ ngồi xuống, vắt chân gác lên bàn, đặt sát cạnh phần cháo của Bồi Tịnh. Bồi Tịnh siết chặt muỗng, cố nhịn không nói. Bạch Si thấy vậy càng được thể, cười nham hiểm, rồi cố ý đá đổ bát cháo. Cháo nóng hất đầy lên quần Bồi Tịnh, cậu ta nắm chặt nắm đấm, kêu răng rắc. Bạch Trà lao tới như tia chớp, thẳng tay tát vào mặt Bạch Si. Ôm mặt, không thể tin nổi, đây là cách chị đối xử với em à? Ba mẹ không quản, tôi sẽ quản. Bạch Trà lạnh lùng nhìn người em trai được nuông chiều quá mức. Mày dựa vào đâu mà đòi đánh tao? Ba mẹ còn chưa từng đánh tao. Mày bị thằng đó dụ dỗ rồi hả? Bạch Si chỉ vào Bồi Tịnh, gào to, im miệng, ở đây có camera giám sát, muốn nổi tiếng thì cứ tiếp tục, tôi sẵn sàng cho thiên hạ xem. Dư Thúc giật mình hoảng hốt, nếu video này lộ ra, Bạch Si sẽ tiêu đời. Ông ta vội kéo tay áo Bạch Si ra hiệu, nhưng Bạch Si đang giận điên, không thèm để ý, còn gầm lên, quả nhiên mày và thằng đó có gian tình, xin lỗi ngay không thì tao nói phó ra, để xem mày còn chối được không. Bạch Trà chỉ tay ra cửa, đi mà mách biến đi, tôi không cần đứa em như mày. Bạch Si đùng đùng nổi giận, đập cửa bỏ đi. Bạch Trà lạnh lùng nghĩ, chẳng sao, rồi nó cũng sẽ quay lại khóc lóc cầu xin thôi. Dư Thúc vội vàng hòa giải, nhắc mới nhớ, vợ của nhà đầu tư Đóa Hoa Sớm Tàn là hôm qua tôi và Bạch Si thấy Bồi Tịnh vào phòng riêng nói chuyện với bà ấy rất lâu. Tiểu Tịnh dựa vào thực lực mới giành được vai diễn. Thế sao nghệ sĩ nhà anh không tự mình đi? Bạch Trà cười lạnh, hỏi ngược lại. Dư Thúc nghẹn họng. Ông ta nhìn Bồi Tịnh đang lặng im, cuối cùng hiểu ra, Bồi Tịnh đã được Bạch Trà nâng đỡ rồi. Ông ta vội vàng giả bộ nhắc nhở, cô Bạch, cẩn thận một chút, không phải nghệ sĩ nào cũng trong sáng như vẻ ngoài đâu. Đã đến đây bôi nhọ nghệ sĩ của tôi, anh cũng quản cho chặt đi. Bạch Trà không khách khí phản bác. Dư Thúc trong lòng lạnh toát, nhưng vì tranh đoạt kịch bản Đóa Hoa Sớm Tàn vẫn cố gắng cười gượng. Bạch Trà lật xem hợp đồng trong tay một cách thờ ơ. Nhìn thấy Dư Thúc không có dấu hiệu nhượng bộ, cô cũng lười giả vờ. Dư Thúc dò hỏi khéo, Bạch Si thử vai có bao nhiêu phần thắng? Bạch Trà cảm thấy buồn cười, chẳng lẽ tôi là đạo diễn chắc? Câu này anh nên đi hỏi người khác thì hơn. Dư Thúc thấy vậy, biết không thể níu kéo được nữa, đành xin phép cáo lui. Ông ta thầm nghĩ, Bạch Trà cứng đầu được bao lâu? Đã vậy, ta về thương lượng với Bạch Si. Bạch Trà không giữ lại, quay đầu đánh giá Bồi Tịnh từ trên xuống dưới. Bồi Tịnh lập tức căng thẳng, lòng bàn tay đổ mồ hôi. Cô ấy để mắt tới mình rồi sao? Nếu không, sao vì mình mà đắc tội với bọn họ? Bồi Tịnh hít sâu, liều mình thốt lên, Bạch Trà, nói cho chị biết, dù có chết, em cũng không chịu khuất phục. Chị về sau cũng đừng mơ. Lời còn chưa dứt, Bạch Trà đã ngẩn người, cắt ngang. Cậu định nói gì? Ý chị là về nhà chăm chỉ học kịch bản, chỉnh đốn lại hình tượng, ăn uống đầy đủ, chuẩn bị tốt để đi cúng tổ đoàn. Bạch Trà thản nhiên giải thích, bảo thế thôi ư? Chắc chắn là giả bộ trước, rồi ra tay sau. Đi làm việc đi. Bạch Trà vẫy tay ra hiệu cậu ta có thể đi rồi. Bồi Tịnh mơ màng đứng dậy, nửa tin nửa ngờ bước ra ngoài. Khoan đã. Bồi Tịnh giật mình, quả nhiên tới rồi. Cậu ta mặt mày xa sầm, còn chuyện gì nữa? À đúng rồi, Kỳ Gia Di tìm tôi, bảo cậu ta đợi tôi quay về, đừng có nóng nảy. Nói xong, Bạch Trà cầm đồ, nhanh chóng rời đi. Bồi Tịnh ngơ ngác đứng giữa phòng trống rỗng. Đi thật rồi, chẳng phải tới kiểm tra cơ thể sao? Chẳng lẽ là tôi nghĩ nhiều quá? Hoàng Triều 3, câu lạc bộ cao cấp của tập đoàn Kim Thị. Bạch Trà đến đây là để ngăn chặn chuyện xảy ra. Hôm nay, nghệ sĩ dưới trướng Cố Thập Niên sẽ bị thương tại đây, hủy hoại cả sự nghiệp âm nhạc. Trong nguyên tắc, ký hợp đồng với Cố Thập Niên nhưng không cho tài liệu. Vì bà nội bệnh nặng, Cố Thập Niên buộc phải tới đây làm người mẫu nam kiếm tiền. Bạch Trà bị bảo vệ chặn lại ngoài cửa, không có thẻ hội viên, không được vào. Quên mang thẻ, có thể linh động một chút không? Chúng tôi có thể làm thẻ tại chỗ. Bạch Trà rút ra một chiếc thẻ ngân hàng, tấm thẻ sáng bóng đưa ngay trước mắt bảo vệ. Bảo vệ thoáng lúng túng, tật xấu ngại thay người khác của anh ta lại tái phát. Anh ta ấp úng, cô mang nhầm thẻ rồi. Thưa tiểu thư, mời cô quay về. Quy định là quy định. Bảo vệ thở dài, tôi có thẻ điện tử. Bạch Trà chợt nhớ tới thẻ hội viên điện tử do lão vội vàng mở điện thoại, giờ quay về lấy thẻ cũng không kịp nữa. Thái độ bảo vệ lập tức thay đổi. Xin mời, quý cô tôn quý. Bạch Trà bước thẳng tới quầy bar, tìm một người mẫu nam tên Cố Thập Niên. Lễ tân xinh đẹp lễ phép đáp, cậu ấy đang ở đây nhưng đã bị khách khác đặt trước. Cùng lúc đó, Phó Hoài Sơn của tập đoàn Phó Thị cũng nhận được tin nhắn.
thẻ hội viên của lão phu nhân đang tiêu dùng tại Hoàng Triều 3. Nhưng lão phu nhân lại không hề ra ngoài, người quẹt thẻ không phải mẹ, chỉ còn khả năng là Bạch Trà. Theo lý mà nói, mẹ anh sẽ không vì tiêu khiển mà không màng sức khỏe. Những chuyện khác đối với anh ta mà nói không quan trọng. Nhưng Phó Hoài Sơn vẫn cầm điện thoại nhắn tin, đi điều tra cho tôi. Trợ lý lập tức trả lời, là Nhị thiếu phu nhân. Ánh mắt Phó Hoài Sơn tối sầm, trong đầu không kìm được hiện lên dáng vẻ người kia, đôi mắt trong suốt tha thiết nhìn mình, chân thành nói chỉ vì quá nhớ Vân Lý nên mới quan tâm, từ nay sẽ tránh xa. Ở quầy bar, Bạch Trà ra giá, tôi trả gấp 10 lần. Mua lại sự kiện của Cố Thập Niên hôm nay. Vừa dứt lời, sắc mặt Lễ Tân lập tức thay đổi. Không ngờ có người dám mạnh tay chi tiền như vậy. Để tôi xin chỉ thị. Một lát sau, Lễ Tân quay lại cười rạng rỡ, quản lý đã đồng ý. Cô có cần đặt phòng không? Không cần, đưa người đi luôn. Vâng, xin cô đợi một chút. Rất nhanh, Lễ Tân dắt tới một thiếu niên vóc dáng mảnh khảnh. Cậu ta mặc đồng phục sơ mi trắng đồng bộ của Hoàng Triều, thắt lưng đen ôm sát vòng eo gầy gò, dây xích mảnh vắt ngang hông, tỏa ra khí chất vừa cấm dục vừa quyến rũ. Cố Thập Niên vừa nhìn thấy gương mặt quen thuộc, khẽ cúi đầu xuống. Mái tóc mái xõa lòa che khuất ánh mắt, trong mắt cậu là nỗi oán hận sâu sắc. Nhìn thấy Bạch Trà, Lễ Tân khẽ động viên, "Tiểu Niên, đừng sợ. Vị tiểu thư này rất rộng lượng, còn hơn phải hầu hạ những thiếu gia kia. Bà nội cậu cũng đang cần gấp tiền thuốc men mà. Cảm ơn chị." Cố Thập Niên ngẩng đầu lên, gương mặt lạnh băng bước thẳng tới chỗ Bạch Trà. Cậu nhớ lại bản hợp đồng khắt khe kéo dài 20 năm, nhớ tới những khoản viện phí bà nội bị khấu trừ, nhớ tới những lần Bạch Trà tuyệt đường sống của mình. Người phụ nữ trước mặt chính là nguồn gốc mọi đau khổ của cậu. Cậu nhìn cô, sát ý cuồn cuộn trong lòng. "Chị tìm em." Giọng cậu nhợt nhạt vô cảm. "Đi theo chị." Bạch Trà đi trước và đã tính sẵn cách đưa cậu ta ra ngoài. Cố Thập Niên lặng lẽ đi theo, biết rõ nếu bị bắt gặp làm chui sẽ thảm thế nào. Vừa ra khỏi quán bar, Bạch Trà định mở lời, "Tiểu Niên." Cố Thập Niên bất ngờ kéo cô vào con hẻm tối bên cạnh. Thân hình cao lớn chặn lối ra, chắn hết ánh sáng. Ánh mắt đen như mực nhìn chằm chằm cô, tay cậu thò vào túi, siết chặt lưỡi dao lam cắt vào lòng bàn tay mà không hề thấy đau. Giọng cậu khàn đặc, từng từ nghẹn lại, "Đừng ép em." Bạch Trà không nhìn rõ biểu cảm của cậu, nhưng đoán được ý định. Cô bình tĩnh mở miệng, "Tôi vừa cho người đóng toàn bộ viện phí của bà nội cậu, sẽ thanh toán đến lúc bà xuất viện. Về chuyện ở Hoàng Triều, dừng lại, sắp tới sẽ có công việc chính thức cho cậu." Tay cầm dao của Cố Thập Niên run lên, nới lỏng, "Không dám tin, không tin thì gọi điện xác minh." Giọng Bạch Trà vẫn rất bình thản. Cố Thập Niên biết cô chưa bao giờ nói dối, chỉ là cậu không hiểu tại sao. Ngẩn ngơ tại chỗ, "Tôi bỏ ra gấp 10 lần để mua cậu, không phải để cậu ngây ngốc trong con hẻm tối này cả đêm." Bạch Trà nửa đùa nửa thật, giọng mang ý cười. Khoảng cách giữa hai người quá gần, Cố Thập Niên khẽ run. Trước đây Bạch Trà có bao giờ nói chuyện nhẹ nhàng thế này. Cậu theo bản năng lùi lại một bước, nghĩ tới chuyện suýt ra tay. Cậu lúng túng, xin lỗi, em thất lễ rồi. Không gọi chị Bạch Trà sao?" Bạch Trà bật cười. Dưới ánh trăng, nụ cười cô rạng rỡ đến Cố Thập Niên cụp mắt, khẽ gọi, "Chị Bạch Trà." Hai người cùng nhau rời khỏi hẻm nhỏ, không khí đã dịu đi nhiều. Cố Thập Niên cảm thấy bình yên hiếm có. Nhưng cậu cũng không biết cảm giác yên ổn này kéo dài bao lâu. Dù vậy, trước khi tuyệt vọng, ít nhất cũng được nếm chút ngọt ngào. Rắc, tiếng màn chập máy ảnh vang lên. Bạch Trà lập tức quay đầu. Ai đó, một nhóm thiếu gia nhà giàu đang bước tới. Người dẫn đầu chính là Kỳ Trạch Xuyên. Hắn lười biếng thu điện thoại lại, ngậm điếu thuốc, nụ cười lạnh lẽo. "Tưởng ai to gan dám giành người của tao, thì ra là chị dâu, không tặng quà còn dám cướp người." Nghe giọng, Bạch Trà lập tức nhận ra là Kỳ Trạch Xuyên, em trai chồng cũ của cô, người chẳng hứng thú gì với việc kinh doanh, chạy đi làm bác sĩ. Thật đúng là số trời, quy định của Hoàng Triều. Bạch Trà nhàn nhạt đáp, "Nếu không phải quản lý tưởng tối nay anh Kỳ không tới, thì chị đừng hòng đặt được người." Bên cạnh Kỳ Trạch Xuyên là một người đàn ông mặc đồ đỏ loè loẹt, tai đeo đầy khuyên. Là Tần Mục Dương, giọng điệu mỉa mai. Hắn ta lập tức trừng mắt lườm Bạch Trà, rồi nhìn chằm chằm vào Cố Thập Niên. "Đồ tạp chủng, cút lại đây, quên ai mới là chủ của mày rồi à? Quản lý bảo em phục vụ chị Bạch Trà." Cố Thập Niên không động đậy, ngón tay khẽ run. Kỳ Trạch Xuyên nở nụ cười thú vị, từng bước áp sát Bạch Trà. "Sao vậy, chị dâu định bao che? Nó là người dưới tay tôi đấy, nếu có hiểu lầm, tôi thay nó xin lỗi." Bạch Trà đưa Cố Thập Niên ra sau lưng, kiên quyết không lùi bước. Hắn nói là hiểu lầm, rõ ràng là đang thiên vị. Ánh mắt lại lạnh đi vài phần, khi thế càng thêm nguy hiểm. Bạch Trà vẫn bảo vệ Cố Thập Niên. "Anh có biết cậu ấy là ai không? Nể tình chị dâu của Vân Lý, tôi mới có thể giúp đỡ cô, nhưng đừng nên dính líu tới một thằng tạp chủng." Bạch Trà cười lạnh trong lòng, không tin hắn có lòng tốt thật. Cô đứng thẳng người. "Cậu ấy không thể chọn nơi mình sinh ra, nhưng chỉ cần không phạm pháp thì tôi, với tư cách quản lý, đó là lẽ đương nhiên." Cố Thập Niên trong lòng ấm áp, ngẩng đầu chỉ nhìn thấy gáy của cô. Cảm xúc phức tạp, đúng là có khí phách. Kỳ Trạch Xuyên vỗ tay châm chọc. Nghĩ đến tuần trước,
Bạch Trà còn len lén đưa tình ý cho mình. Vậy mà bây giờ vì một thằng tạp chủng mà trở mặt, hắn cúi xuống thì thầm, đừng quên, nội y của cô vẫn còn ở chỗ. Bạch Trà như bị sét đánh ngang tai. Trong nguyên tắc chỉ nói nguyên chủ phóng túng, không ghi rõ đã tặng bao nhiêu món. May mà lúc đó là đồ mới và cũng dùng tài khoản mới, vẫn còn có thể chối cãi. Chỉ mong qua chuyện này, trên đó có ghi tên tôi không? Bạch Trà lạnh lùng phản hỏi. Không nhận cũng được. Kỳ Trạch Xuyên dập tắt điếu thuốc. Nhưng đêm tối gió lớn thế này, camera hỏng cũng là chuyện bình thường. Xảy ra chút chuyện thì Cố Thập Niên đột nhiên hiểu rõ sự điên cuồng của Kỳ Trạch Xuyên. Cậu biết rõ Bạch Trà chỉ là một cô gái yếu đuối, hôm nay lại vì cậu mà đứng ra. Cậu bước ra, để tôi đi với anh, tha cho cô ấy. Nhưng càng như vậy, tao lại càng không để mày tọa nguyện. Tao ghét nhất kẻ khác dạy mình làm việc, nhất là mày. Kỳ Trạch Xuyên lạnh lùng cười. Cho nên hôm nay đừng hòng ai đi được. Chị dâu, bàn tay cô và tay nó chỉ được giữ lại một. Đám đàn em xung quanh nín thở. Tần Mục Dương thì vô cùng hả hê, không ngừng cổ vũ Kỳ Trạch Xuyên bình tĩnh lại. Chuyện này phạm pháp đấy. Bạch Trà lạnh nhạt nhắc nhở. Kỳ Trạch Xuyên hất cô ra. Bạch Trà ngẩng đầu. Việc chọn giữ tay ai, không tới lượt anh quyết định. Ngây thơ. Kỳ Trạch Xuyên cười khinh, ánh mắt lạnh như băng. Cố Thập Niên biết tránh không nổi, siết chặt lưỡi dao lam giấu trong túi, định đồng ý chịu nhục để đổi lấy. Tần Mục Dương tức giận gào lên. Đồ tạp chủng mà cũng đòi cứu mỹ nhân, người ta thèm mày chắc. Cố Thập Niên cúi đầu không đáp, chỉ muốn thoát thân. Ra tay đi, tao biết mày giấu dao trong túi. Kỳ Trạch Xuyên thúc giục. Cố Thập Niên siết chặt dao, bàn tay đau nhói, đang định rút ra thì alo, 110 phải không? Ở đây có người đe dọa tôi. Địa chỉ ngõ 306, phía sau Hoàng Triều. Bạch Trà vừa gọi điện vừa nói, người đứng đầu tên Kỳ Trạch Xuyên và Tần Mục Dương, họ còn ép bạn tôi tự tử. Phiên cảnh sát đến gấp, ở đây không có camera, chúng tôi rất sợ. Tần Mục Dương chết lặng. Má nó, cô thật sự gọi cảnh sát? Điên rồi, cúp máy đi. Bạch Trà không để ý, cô dứt khoát kết thúc cuộc gọi, sau đó gửi thêm một tin nhắn, rồi nắm chặt tay Cố Thập Niên, lạnh lùng nhìn Kỳ Trạch Xuyên. Tôi cũng đã nhắn tin cho anh rồi, bản ghi âm cũng đã cài đặt, hẹn giờ đăng lên đám mây. Hôm nay nếu tôi có chuyện gì, anh liệu có dám đối mặt với nhà họ Phó không? Ngờ đấy, Bạch Trà. Ánh mắt Kỳ Trạch Xuyên tối sầm. Cuối cùng cô cũng biết dùng não rồi. Giọng hắn lạnh buốt. Nhưng chuyện tôi muốn làm, chẳng ai cản nổi. Tần Mục Dương nhức đầu, bỏ đi thôi. Vì một thằng tạp chủng mà Trạch Xuyên ca cũng chẳng biết tự lượng sức. Kỳ Trạch Xuyên lạnh lùng hừ nhẹ, trong lòng tôi tự biết, không đáng. Kỳ Trạch Xuyên khinh thường phì cười. Hắn quay người rời đi. Tần Mục Dương thở phào, chỉ tay mắng Bạch Trà, cô chết chắc rồi, con đàn bà lẳng lơ. Vì một thằng rác rưởi mà đắc tội với Trạch Xuyên ca. Cô chờ xem kết cục đi. Bạch Trà lạnh lùng hất tay hắn ra, lấy khăn ướt lau tay, giọng lạnh nhạt, bẩn tay, biến về rửa sạch đi. Tần Mục Dương ngớ ra, cảm giác mềm mại từ đầu ngón tay khiến tim hắn đập loạn. Mắng cũng quên mất, chỉ còn nhìn thấy đôi môi đỏ mọng trước mặt. Bỏ đi, Bạch Trà dịu dàng nói với Cố Thập Niên. Bị ngó lơ, Tần Mục Dương tức đến run người. Đồ tiện, về tao sẽ block mày, gửi hết ảnh bẩn thỉu của mày cho thiên hạ xem. Bạch Trà không quay đầu, chỉ giơ ngón giữa về phía sau. Tần Mục Dương nhìn ngón tay trắng nõn ấy, cảm giác chao đảo, hắn tự tát mình một cái cho tỉnh táo. Đúng là vừa ngu vừa thối. Bạch Trà dìu Cố Thập Niên ra khỏi hẻm, gọi xe cho cậu. Cô kéo tay cậu ra, máu dính đầy, cô nhẹ nhàng bẻ từng ngón tay ra, cả lòng bàn tay đều bê bết máu. Bạch Trà lấy dao lam vứt đi, dùng khăn ướt lau sạch vết máu. Tay em rất đẹp, đánh đàn cũng hay, nếu hỏng thật quá đáng tiếc. Cố Thập Niên cúi đầu, siết chặt tay, không biết nên đáp lại sự quan tâm bất ngờ này ra sao. Dù Kỳ Trạch Xuyên có ngang ngược cũng không thể che chở được. Bạch Trà dịu dàng nói, nếu hắn dám làm càn, báo cảnh sát, đừng để bị đạo đức trói buộc. Em không sai, cần để pháp luật phân xử. Cố Thập Niên trống rỗng cả đầu óc, theo bản năng hỏi, em có thể xin số chị không? Dĩ nhiên là được. Bạch Trà nhoẻn miệng cười. Ánh mắt Cố Thập Niên phức tạp. Một lúc sau, cậu thấp giọng hỏi, hồi nãy chị gọi cảnh sát, có cần gọi lại báo bình an không? Chị đâu có gọi thật, chỉ giả vờ thôi. Cố Thập Niên thở phào nhẹ nhõm. Sự mệt mỏi ập tới, trước mắt cậu trở nên mơ hồ, chân mềm nhũn, suýt chút nữa ngã xuống. Bạch Trà vội đỡ lấy cậu. Cố Thập Niên khẽ ôm cô, không dám dùng sức, chóp mũi ngập tràn hương sữa tắm dịu nhẹ. Rất dễ chịu. Đã ăn tối chưa? Đường huyết thấp à? Giọng cô ấm áp bên tai. Em không sao. Lý trí bảo Cố Thập Niên nên buông tay, nhưng cậu lại tham luyến sự ấm áp này. Một chiếc Rolls Royce lặng lẽ dừng bên cạnh, cửa sổ phía sau hạ xuống. Phó Hoài Sơn nhìn cảnh trước mắt, hắn gõ gõ lên kính xe. Cố Thập Niên bắt gặp ánh mắt sâu thẳm của hắn, đoán ra họ quen nhau, lập tức buông tay. Bạch Trà quay đầu lại, thấy anh, trong lòng thầm kêu không ổn. Lên xe, Phó Hoài Sơn ra lệnh. Bạch Trà cúi đầu dặn dò Cố Thập Niên, xe sắp tới rồi, về đến nhà nhớ nhắn cho chị. Vâng.
Cố Thập Niên nhìn theo cô bước lên chiếc xe sang trọng, bên trong xe im ắng, áp lực nặng nề, cho đến khi về tới Phó gia, Phó Hoài Sơn vẫn không nói một lời. Xe dừng, Bạch Trà xuống xe ngay, cô coi như chỉ tiện đường. Phó Hoài Sơn nhìn bóng lưng dứt khoát của cô, tay nắm chặt tay nắm cửa, vẻ mặt phức tạp. Hôm nay cô ấy im lặng khác thường. Phó gia gia, ngài về rồi. Quản gia Kỷ Uyển Vân bước ra đón, phát hiện áo sơ mi của ngài trong phòng của nhị thiếu phu nhân. Phó Hoài Sơn khựng bước, quay đầu nhìn cô ta, ánh mắt lạnh thấu xương. Các người tự ý vào phòng cô ấy. Kỷ Uyển Vân tái mặt, vội giải thích, xin lỗi phó gia, là người hầu mới không biết quy củ. Phó Hoài Sơn liếc cô ta một cái sâu xa, sau đó xoay người vào nhà. Kỷ Uyển Vân run rẩy, tự an ủi bản thân, chỉ cần đuổi được Bạch Trà. Trong phòng khách, một đám người hầu vây quanh Bạch Trà. Trên ghế sofa bày ra 5 chiếc áo sơ mi, có một chiếc dính đầy dấu son. Vừa vào nhà, Bạch Trà đã thấy đống áo mà còn thiếu mất một chiếc. Cô xem xong video trong điện thoại, Bạch Trà xem xong video trong điện thoại, ánh mắt quét qua đám người hầu. Ai đã vào phòng tôi? Nhị thiếu phu nhân thì sao chứ? Đồ này là tìm thấy trong phòng cô mà. Người hầu Vương Xuân Hoa lớn tiếng cãi lại. Thu dọn đồ đạc, cút. Phó gia không cần loại người hầu cãi chày cãi cối. Bạch Trà mỉm cười nhạt, giọng điệu không cho phép phản bác. Vương Xuân Hoa sững người, cô ta hét lớn, dựa vào đâu mà đuổi tôi? Tôi có phạm lỗi gì đâu? Muốn đuổi người hầu phải có lý do chứ? Không vừa mắt, vậy là đủ rồi. Bạch Trà mỉm cười thản nhiên. Vương Xuân Hoa tái mét mặt, không thể phản bác nổi. Nhị thiếu phu nhân làm vậy có phải quá đáng không? Kỷ Uyển Vân không nhịn được xen vào, cô mà cũng dám dạy đời, không muốn làm nữa thì cô cũng có thể cút. Kỷ Uyển Vân cắn răng nhìn về phía Phó Hoài Sơn. Cậu Phó, về chuyện áo sơ mi của ngài, tôi sẽ cho ngài một lời giải thích. Xin cho tôi thêm chút thời gian. Bạch Trà lạnh nhạt Chuyện trong nhà, tôi không quản, tùy anh xử lý. Phó Hoài Sơn nói xong thì đi thẳng lên lầu. Kỷ Uyển Vân hơi thất vọng, nhưng cũng đã quen với sự lạnh nhạt, thờ ơ của hắn. Cô ta nhẫn nhịn, tôi cũng muốn làm lâu dài. Vậy thì tốt. Bạch Trà nhìn về phía đám đông, không ai dám nhận đã vào phòng tôi. Các người đều bao che à? Vậy phó gia cũng nên thay người hầu rồi. Lời vừa thốt ra, những kẻ đang xem trò náo nhiệt lập tức ấy một cô gái trẻ tóc buộc hai bên bước ra. Cô bé tên Tinh Tinh cúi đầu xin lỗi, em chỉ đi làm thêm kiếm tiền học phí, không biết không được vào phòng ngài. Thì ra là em. Bạch Trà nhìn cô bé với ánh mắt sâu xa. Vương Xuân Hoa cố tình lẩm bẩm lớn tiếng, Tinh Tinh cũng chỉ vì muốn đỡ đần gia đình. Cô đúng là chẳng có chút lòng thương. Trong lòng cô ta thầm tính toán, dù sao cũng bị đuổi rồi, chỉ cần cháu gái hoàn thành nhiệm vụ là được. Cô không cần bênh vực cháu nữa. Mọi người đều nhìn cháu bằng ánh mắt khác, cũng trách cháu quá tích cực, chủ động. Nhị thiếu phu nhân, cháu tự mình đi, sẽ không để ngài khó xử. Tinh Tinh cúi sâu người, khẽ khom lưng chào, sau đó quay người định rời đi. Khoan đã, Bạch Trà gọi giật lại, ăn cắp đồ trong phòng tôi mà muốn phủi tay đi. Tinh Tinh cứng đờ người, lưng ướt đẫm mồ hôi. Cậu ta đã kiểm tra, không có camera, chỉ cần không nhận là ổn. Cậu ta ngẩng đầu cố chấp, cháu không trộm, ngài có thể sỉ nhục cháu, nhưng không được bôi nhọ nhân phẩm cháu. Vương Xuân Hoa lập tức nhảy ra, nhị thiếu phu nhân, không thể đổ oan cho cháu gái tôi. Nó mà bị ảnh hưởng thi đại học, cô chịu trách nhiệm nổi không? Trong đầu còn tính luôn khoản đòi bồi thường tổn thất tinh thần. Nhị thiếu phu nhân bôi nhọ một sĩ tử cấp 3 như vậy, thật quá đáng, sẽ tạo ra vết thương tâm lý nghiêm trọng. Kỷ Uyển Vân cũng hùa theo, trong lời lẽ đầy ẩn ý thương xót Tinh Tinh, còn tranh thủ trả thù Bạch Trà. Họ cho rằng Bạch Trà ngu ngốc đến mức dùng vu khống để trút giận. Nếu chuyện này lan ra, danh tiếng lão phu nhân cũng sẽ cực kỳ ghét chuyện này. Dù sao thì Tinh Tinh cũng học hành rất tốt, đều tại tôi giới thiệu nó đi làm thêm, hại nó thiệt thòi. Vương Xuân Hoa vừa gào khóc vừa đấm ngực dậm chân, vừa khóc vừa gào, sẽ ảnh hưởng tới thi đại học, tôi liều với cô. Bạch Trà bình thản nhìn họ, nhẹ nhàng mở miệng, phòng tôi có camera. Kỷ Uyển Vân và Vương Xuân Hoa lập tức hoảng hốt, theo phản xạ nhìn về phía Tinh Tinh. Tinh Tinh cũng tim đập thình thịch, nhưng hắn tự nhủ, đã kiểm tra rồi, chắc chắn không. Hắn cho rằng Bạch Trà đang bluff, bèn mạnh miệng, vậy thì mời cô lấy ra bằng chứng, nếu không, tôi kiện cô tội vu khống. Tôi thực sự không thể lấy camera trong phòng ra. Khóe môi Bạch Trà khẽ nhếch lên. Kỷ Uyển Vân và Vương Xuân Hoa thở phào nhẹ nhõm. Vương Xuân Hoa còn như nhìn thấy cơ hội phát tài, hưng phấn đến mức gần như đã mơ tới tiền bồi thường. Vừa mừng thầm, vừa mong vụ này bung ra, lập tức hùa theo, dù chúng tôi là người hầu cũng không thể bị bôi nhọ tùy tiện. Chuyện này gây tổn thương tâm lý nặng nề cho đứa nhỏ, chi phí điều trị tâm lý cũng không hề rẻ. Quản gia Kỷ, ngài chính trực nhân hậu, nhất định phải đứng ra làm chứng cho chúng tôi. Kỷ Uyển Vân hận không thể lập tức đi mời lão phu nhân. Nhị thiếu phu nhân, việc này nếu giải quyết không thỏa đáng sẽ ảnh hưởng đến hình ảnh nhà họ Phó, tốt nhất là không cần phiền đến lão phu nhân. Dù trong phòng không có camera, nhưng tôi có đoạn video. Bạch Trà mở điện thoại, chiếu video lên màn hình lớn. Trong video, trước tiên là Kỷ Uyển Vân xách một túi đen, lén lút đi vào phòng Bạch Trà.
nán lại trong phòng rất lâu, sau đó đến lượt Tinh Tinh vào phòng, lục lọi hộp trang sức. Rồi mở tủ áo lấy ra mấy chiếc áo sơ mi, ba người sắc mặt tối sầm. Kỷ Uyển Vân tức giận đến run người, cảm giác như bị Bạch Trà xỏ mũi dắt đi, giờ đây Bạch Trà như biến thành mọi chuyện đều trong tầm kiểm soát, cố tình để họ diễn hết trò hề rồi mới tung bằng chứng ra. Vương Xuân Hoa là người đầu tiên không chịu nổi, cảm giác tiền bồi thường vụt mất, bà ta nhìn cháu gái bằng ánh mắt hằn học, mày thật sự ăn cắp à? Cháu chỉ lỡ tay, cháu không cố ý. Tinh Tinh xấu hổ muốn độn thổ, cứ tưởng thần không biết quỷ không hay. Không ngờ Bạch Trà tinh mắt đến vậy, còn không mau trả lại. Bạch Trà thúc giục. Đám người hầu xung quanh cũng cười nhạt, ăn cắp còn giả vờ ngây thơ, đúng là trò hề. Nhân phẩm thế này còn lo ảnh hưởng thi đại học á? Tinh Tinh đỏ mặt, trong lòng oán hận Bạch Trà chuyện bé xé ra to, miễn cưỡng lôi mấy món trang sức từ trong túi ra trả lại. Giờ được đi rồi chứ, đồ chưa trả đủ. Bạch Trà lạnh nhạt nhìn, tôi chỉ lấy bấy nhiêu thôi. Tinh Tinh cãi bướng, còn thiếu một chiếc áo sơ mi. Bạch Trà nhắc nhở. Tinh Tinh mặt mày trắng bệch, vô thức liếc nhìn về phía Kỷ Uyển Vân. Kỷ Uyển Vân bị nhìn chằm chằm, toàn thân dựng đứng lông tóc. Anh ta vốn đã chán ghét những cô gái tay chân không sạch sẽ, lập tức phủi sạch liên quan. Ăn cắp gì thì tự khai ra đi, áo sơ mi của phó ra mất rồi, cô đền nổi không? Tôi đã tin tưởng cô như vậy, cô làm tôi quá thất vọng. Tinh Tinh lạnh lòng, rõ ràng là Kỷ Uyển Vân muốn hãm hại người khác, bây giờ lại phủi sạch hết liên quan. Hắn ta vốn còn có chút cảm tình vì Kỷ Uyển Vân thầm mến phó gia, tiện tay giữ lại một chiếc áo sơ mi cho mình, giờ thì hắn mặc kệ, cái áo đó đang ở phòng anh ta. Kỷ Uyển Vân biến sắc. Mày nói bậy, sách vở ăn vào bụng chó rồi à? Dám vu oan cho ta à? Tinh Tinh nghe những lời thô tục đó, cũng chẳng buồn thanh minh nữa, cố ý buông lời mập mờ. Tôi chính mắt thấy, còn giả sao? Quản gia Kỷ, có đúng không? Bạch Trà nhếch môi cười nhạt. Kỷ Uyển Vân biết phòng mình luôn khóa kỹ, chắc chắn Bạch Trà không có chứng cứ. Hắn yêu cầu lục soát để chứng minh sự trong sạch của nhị thiếu phu nhân. Tôi một lòng trung thành với phó gia, sao có thể đi ăn cắp áo sơ mi chứ? Xin cứ việc kiểm tra. Bạch Trà khẽ mỉm cười nhìn đám người biểu diễn. Kỷ Uyển Vân tự mình dẫn đường, mở khóa phòng hầu. Vừa đẩy cửa ra, lập tức chết lặng. Một chiếc áo sơ mi của phó gia nổi bật đặt ngay trên gối. Ánh mắt mọi người nhìn quản gia Kỷ lập tức thay đổi. Kỷ Uyển Vân biến sắc. Không phải tôi lấy, có người gài bẫy tôi, có người hầu nghi ngờ, phòng ngài khóa mà, ai vào được? Là mày hãm hại ta? Kỷ Uyển Vân túm lấy Tinh Tinh hét to, tôi đâu có chìa khóa. Ngày đầu đi làm, tôi còn chẳng thờ ơ nhìn mọi người, lạnh nhạt đáp. Biết thế ngay từ đầu đã không nên nhận mày vào. Kỷ Uyển Vân tức đến phát điên, hai người lao vào đánh nhau. Bạch Trà đứng bên lạnh nhạt quan sát. Đám người hầu vội vàng kéo hai người ra. Bạch Trà nói với Tinh Tinh, không liên quan đến cô nữa, đi cùng cô của cô đi. Vương Xuân Hoa không cam tâm, tôi nhớ là bị đuổi việc thì phải có mọi thứ sẽ làm theo quy định. Bên cạnh đó, ngoài ra chuyện bà ăn hoa hồng cũng sẽ có người đến tính sổ. Vương Xuân Hoa mặt cắt không còn giọt máu, đúng là có ăn bớt hoa hồng. Bạch Trà mới về làm dâu có mấy tháng, làm sao lại biết rõ như thế? Bà cứ chờ đi, sẽ có người xử lý. Bạch Trà lạnh nhạt cắt ngang, Vương Xuân Hoa đành phải rời đi. Lúc đi còn không quên ám chỉ Kỷ Uyển Vân. Kỷ Uyển Vân càng thêm phẫn nộ, chỉ có thể nuốt giận vào bụng. Bạch Trà quay sang nói, quản gia Tư tàng áo của anh, vu hãm tôi, chi bằng tự lên lầu giải thích với anh đi. Tôi không có, áo sơ mi rõ ràng là. Kỷ Uyển Vân phản ứng kịch liệt, nhưng hắn ta không có bằng chứng, muốn đổ cho Bạch Trà, lại sợ bị phản đòn ngược. Bạch Trà bật cười, cậu lén lút xách túi vào phòng tôi. Không phải cậu thì còn ai? Kỷ Uyển Vân nghiến răng, trong túi chỉ là rác. Bạch Trà cười mà như không cười, nhưng hôm nay cậu cũng ra vào phòng anh lấy quần áo. Túi đó phồng lên rõ ràng, tôi có cả video đây. Kỷ Uyển Vân tái mét mặt. Sớm biết vậy, lúc trước hắn đã không để Bạch Trà bắt. Sao lại gọi là giám sát, chỉ là trùng hợp thôi mà. Bạch Trà cong khóe môi. Kỷ Uyển Vân biết tôi đã quyết tâm hạ hắn, chỉ còn cách cầu cứu Phó Hoài Sơn, hy vọng Phó gia phân rõ trắng đen. Nói xong liền tự mình lên lầu. Bạch Trà thong thả theo sau. Ban đầu chỉ định bồi thường xong cho yên, nhưng Kỷ Uyển Vân cứ tìm chuyện. Tôi sẵn sàng chơi tới cùng. Trong thư phòng, Kỷ Uyển Vân chủ động khai nhận sự thật, thừa nhận từng vào phòng hai người, nhưng hắn giải thích là để đưa đồ giặt và đồ rác, còn bày ra bộ mặt đầy tình cảm. Phó gia, chúng ta là bạn học 4 năm, tôi làm sao làm chuyện đó được? Phó Hoài Sơn liếc nhìn Bạch Trà. Bạch Trà mỉm cười, em tin anh tự có phán đoán. Phó Hoài Sơn gật đầu, quay sang nhìn Kỷ Uyển Vân. Tôi từng dặn không ai được vào phòng. Cậu lanh lợi, biết tính toán, nhưng không phải người hay nhiệt tình giúp đỡ. Kỷ Uyển Vân toàn thân cứng đờ. Hắn ta định lấy lòng cũng không dễ dàng, nghiến răng khai nhận. Tôi thừa nhận là cố ý khiến nhị thiếu phu nhân khó chịu, chỉ vì lần trước anh ấy khiến tôi mất mặt trước lão phu nhân. Nhưng tôi thật sự không làm chuyện gì quá đáng.
đừng để tái diễn. Phó Hoài Sơn lạnh lùng phán, quản gia không đủ năng lực, từ mai sẽ có người thay thế. Một câu đã đánh sập công sức bao năm của Kỷ Uyển Vân. Hắn đỏ hoe cả vành mắt, chỉ còn biết tự nhủ đây là vì công bằng, tự an ủi bản thân, chờ xem Bạch Trà sẽ có kết cục thảm hơn. Hắn nhanh chóng điều chỉnh cảm xúc. Là chuyện nhị thiếu phu nhân lấy áo sơ mi của ngài, có cần bẩm báo với lão phu nhân không? Bạch Trà cũng không ngờ Phó Hoài Sơn lại không xem bằng chứng. Tôi nhìn về phía anh, bằng chứng rõ rành rành. Anh thật sự tin hắn ta? Mới vài câu đã xóa sạch. Kỷ Uyển Vân vừa tỉnh táo lại, liền nghe Phó Hoài Sơn thấp giọng, khi nào tôi nói tin hắn? Hay là em thấy trừng phạt còn nhẹ? Kỷ Uyển Vân như rơi vào hầm băng, hắn ngẩng đầu nhìn người đàn ông. Ánh sáng trong mắt tắt dần. Đúng là hơi nhẹ. Bạch Trà thuận thế phụ họa, nhưng dù sao cũng là người anh đã quen dùng, tôi cho anh ta một cơ hội. Phó Hoài Sơn liếc nhìn bằng ánh mắt khó dò. Cảm thấy chuyện này không đơn giản. Phó Hoài Sơn đáp khẽ, ra khỏi thư phòng. Kỷ Uyển Vân vừa nhìn điện thoại, tin nhắn của Vương Xuân Hoa làm hắn bực bội. Tiếng bước chân vang lên phía sau, hắn vội cất điện thoại. Quay đầu lại thì thấy Bạch Trà. Kỷ Uyển Vân đè nén tức giận, nhị thiếu phu nhân, giờ tôi bị cách chức, việc trong nhà ai quản, sẽ có người thay thế, chút nữa anh bàn giao đi. Giọng Bạch Trà nhàn nhạt, bị thay thế dễ dàng khiến Kỷ Uyển Vân cực kỳ khó chịu. Cơ hội tiếp cận Phó Hoài Sơn cũng ít đi. Hắn hạ giọng, nhị thiếu phu nhân, chị biết rõ không phải tôi lấy áo, tôi đã quản lý Phó gia ngăn nắp như vậy. Chị cái gì cũng không hiểu, người mới liệu có làm được không? Lão phu nhân vừa giao nhà cho chị, nếu xảy ra chuyện thì sao? Bạch Trà nhướng mày mỉm cười, quản gia Kỷ, anh tự đánh giá mình cao quá rồi, Phó gia có hay không có anh, chẳng khác gì. Kỷ Uyển Vân không phục, ôm hy vọng chờ ngày Bạch Trà mất mặt. Hắn bất mãn hỏi, nhị thiếu phu nhân nhất quyết thay tôi sao? Nếu vậy, tôi cũng chẳng còn gì để nói. Bạch Trà ghé sát, thấp giọng, anh đúng là chỉ có thể câm miệng. Với lại, tôi biết chứ, áo không phải anh lấy, nhưng thì sao? Camera ghi anh vào phòng anh đều là tôi đoán bừa. Kỷ Uyển Vân trợn tròn mắt, chị chơi xỏ tôi. Bạch Trà nhếch môi cười, lười tranh cãi, xoay người về phòng. Tiểu Lâm đã chờ sẵn ngoài cửa. Bạch Trà vừa thấy cậu ta liền khen, em rất thông minh, biết lưu bằng chứng cho chủ nhà. Đó là bổn phận ạ. Tiểu Lâm trả lời rằng mấy ngày qua đã suy nghĩ kỹ, quyết định đứng về phía Bạch Trà. Bạch Trà vừa trò chuyện vừa hỏi, đến Phó gia bao lâu rồi, biết làm gì ngoài quét dọn? Tiểu Lâm bình tĩnh đáp, 6 năm rồi ạ. Nhà bếp, sân sau, lái xe cũng từng làm, bình thường tự học thêm đọc sách, còn thi đậu tiếng Anh cấp 4, tốt, từ giờ em làm quản gia Phó gia. Bạch Trà trực tiếp bổ nhiệm. Tiểu Lâm sửng sốt xong, lập tức cảm động, cúi người, cảm ơn nhị thiếu phu nhân đã cho em. Nhất định không phụ lòng tin, không ngờ niềm vui lại đến nhanh như vậy. Em biết thói quen của anh không? Biết ạ, mỗi sáng Phó gia đều phải uống một cốc cà phê, bình thường đều do em pha. Đi làm đi. Bạch Trà rửa mặt xong, dựa vào giường lướt điện thoại. Tôi đăng nhập nick phụ, nick chỉ có mỗi liên lạc với Tần Mục Dương, nhìn đống ảnh đùi tất đen và mấy tấm hôn son, tôi bật cười khẩy, nhanh tay xóa hết, cũng xóa luôn tài khoản của Tần Mục Dương, đổi về nick chính. Thấy tin nhắn của Cố Thập Niên, chị Bạch Trà, em về tới nhà tốt rồi. Lắm. Tôi nhắn lại, sau đó tiếp tục xem video. Bên kia, Tần Mục Dương nằm lăn trên giường, do dự mãi cũng không nỡ xóa nick phụ. Hắn nhớ Bạch Trà mỗi tuần đều đăng ảnh mới, hôm nay vừa đúng ngày thứ Bảy, định bụng xem xong rồi mới xóa để lưu bằng chứng. Cố gắng thức tới 2 giờ sáng, kết quả thấy đối phương đã hủy tài khoản. Hắn bật dậy như cá chép, vội gửi dấu chấm hỏi, chỉ nhận được dấu cảm thán đỏ chót. Đệt Bạch Trà. Tần Mục Dương tức đến nghiến răng, cảm giác bị chơi xỏ, bực bội đến mất ngủ. Mà hắn lại không có nick chính hay số điện thoại của Bạch Trà, bực muốn chết. Tại sao người ta ngủ ngon còn hắn liều mình gọi cho Phó Vân Lý, anh Vân Lý, gửi cho em số điện thoại cả nhà anh qua WeChat đi. Nói xong cúp luôn. Phó Vân Lý gửi lại một đoạn ghi âm chửi hắn thần kinh. Tần Mục Dương mặt dày, việc lớn lắm, anh giúp với, nói năn nỉ. Có lẽ Phó Vân Lý buồn ngủ quá, gửi đại số điện thoại anh và mẹ hắn. Tần Mục Dương chờ mãi không thấy số cần, lại gọi, vừa kịp nghe chửi thì cúp máy. Đoạn ghi âm 60 giây toàn lời chửi bới của Phó Vân Lý. Cuối cùng gửi tin nhắn, nhà tôi chỉ có 2 người, còn có thể lọt nước chắc, gọi nữa thì chặn số đấy. Tần Mục Dương gõ chữ không cam lòng. Bạch Trà. Phó Vân Lý lập tức kích động, cậu phát hiện gì rồi? Nó làm gì vậy? Tôi có thể quay về à? Hắn vốn đã ngứa ngáy khi thấy Bạch Trà quẹt thẻ, giờ thì không nhịn nổi. Tần Mục Dương nào dám nói mình bị chơi xỏ, chỉ trả lời, cho hay không. Phó Vân Lý lần này rất sảng khoái, gửi luôn số điện thoại. Tần Mục Dương lập tức chặn hết tin nhắn nhảy ra của Phó Vân Lý. Cầm số trên tay nhưng hắn lại chần chừ không dám gọi, hỏi về ảnh thì quá khao khát.
hỏi về việc xóa tài khoản thì lại lộ ra quan tâm. Cuối cùng hắn cắn răng nhấn gọi. Không ai bắt máy, Bạch Trà Tần Mục Dương tức điên. Dám để điện thoại im lặng, hắn bực tới mất ngủ suốt đêm, xóa rồi lại khôi phục ảnh. Tự nhủ, đây là bằng chứng. Sáng hôm sau, Bạch Trà ra cửa thì đụng ngay Phó Hoài Sơn. Anh, buổi sáng tốt lành. Phó Hoài Sơn gật đầu. Tài xế đã đỗ xe ngoài cửa. Hắn mở cửa xe, quay lại hỏi, em đi chi nhánh, lên xe đi. Không cần, để Tiểu Lâm đưa em đi. Bạch Trà muốn tranh thủ học lái xe, một lần lái hết siêu xe thuận đường, có chuyện muốn nói. Phó Hoài Sơn dựa vào cửa xe, nói. Bạch Trà đành lên xe, tiện tay nhắn tin cho Phó Hoài Sơn vòng qua bên kia lên xe. Dưới ghế đặt 2 túi áo sơ mi. Hắn đưa qua một phong bì, trả lại nguyên vẹn. Chuyện áo sơ mi bỏ qua, hy vọng sau này đừng tái diễn. Bạch Trà nhận lấy phong bì, thấy tên mình và Phó Hoài Sơn, suýt nữa vì xấu hổ mà muốn độn thổ. Nhưng anh đã biết rồi. Đã biết là do tôi, vậy mà vẫn che chở cho tôi. Vì em là người nhà Phó gia, trước mặt người ngoài, tất nhiên phải bảo vệ em. Những chỗ như Hoàng Triều ấy, bớt tới đi, đừng tự làm mất giá mình. Phó Hoài Sơn dạy dỗ như bậc trưởng bối. Bạch Trà trong lòng phức tạp, cảm thấy Phó Hoài Sơn đúng là một người anh tốt. Dọc đường lúng túng không nói gì, đến tòa nhà giải trí Hoa Hồng. Bạch Trà xuống xe, vừa vào công ty, đã nghe thấy tiếng Bạch Si từ phòng tập vọng ra. Bạch Si chúc mừng nhé. Nam phụ phim Tàn Hoa cậu trúng rồi. Thật ghen tị quá đi. Không có gì hay, toàn vai chó liếm không có sức cạnh tranh. Nếu không phải chị tôi năn nỉ, tôi chẳng thèm nhận. Bạch Si thờ ơ nói, khiến xung quanh một trận ghen tị tán dương. Bạch Si ca, nghe nói phim Tàn Hoa còn thiếu vài vai quần chúng, anh xem bọn em. Mấy người xúm vào nịnh nọt bóp vai đấm lưng. Bỏ đi, chuyện nhỏ ấy mà, để tôi nói với chị tôi một tiếng. Bạch Si hào phóng đồng ý. Quên luôn chuyện hôm qua cãi nhau với Bạch Trà, Bạch Si càng đắc ý, định tối nay ăn mừng lớn. Mấy người kia ngoài mặt nịnh bợ, trong lòng lại âm thầm khinh thường, chỉ nghĩ làm sao gài hắn một phố. Tôi mời khách, mọi người cứ tới đông đủ, nhưng đừng gọi cái tên Phó Kính, nhìn là mất hứng. Bạch Si thẳng thừng đồng ý, dù sao cũng xài thẻ phụ không giới hạn mà Bạch Trà đưa. Bạch Trà nghe hết mọi chuyện, khóe môi nhếch lên, xoay người đi vào thang máy. Vào văn phòng, lập tức gọi trợ lý khóa thẻ phụ của Bạch Si đi. Vừa mới bắt đầu làm việc, cửa bị người ta đá bật mở. Bạch Si lại đá thêm một cú đóng cửa lại, ngang nhiên ngồi phịch xuống ghế sofa, không nói một lời. Nếu không phải bạn gái và chú hắn khuyên hắn vì vai trong Tàn Hoa, nhịn nhục chủ động xin lỗi, hắn đã chẳng tới. Hắn nghĩ mình hạ mình đến thế. Bạch Trà phải biết ơn cảm kích mới đúng, vì thế hắn không chịu mở lời trước, đợi Bạch Trà tới dỗ dành hắn.